Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lý Tiên vừa từ bệnh viện về, giống như biến thành người khác. Hắn im lặng nhìn quanh cả lớp, trong ánh mắt lộ vẻ kiên quyết. Cho đến một ngày, cô ấy không bao giờ xuất hiện ở trường nữa. Chủ nhật này, tôi ở nhà làm bài tập. Có ai liên lạc được với Lý Tiên không? Cậu ấy mất tích rồi. Mất tích rồi, tôi bước nhanh ra ban công. Nhìn thấy cô ta ngay lập tức. Nhưng hình như cô ta đang dẫn theo các công nhân. Từng miếng niêm phong cửa sổ nhà mình. Lý Tiên lặng lẽ chuyển nhà, không nói với ai. Lý do tôi biết là bởi vì vừa lúc tới hoa trên ban công, phát hiện tối đa ngôi nhà bị bỏ trống từ lâu đã chuyển đến một người thuê mới. Khoảng cách giữa các tòa nhà rất gần. Tôi nhận ra cô ta ngay lập tức. Đã là nửa sau của học kỳ 3 năm cuối cấp. Kỳ thi tuyển sinh đại học đã cận kề. Tôi không hiểu tại sao cô ta lại có những quyết định này. Và tôi không biết rõ về cô ta. Cô ấy thường không nói nhiều, lúc nào cũng lạnh như băng. 3 năm trung học, chúng tôi nói chuyện với nhau không quá 10 câu. Tôi lại xem tin tức trong nhóm. Bạn học mở siêu thị ở nhà nói Lý Tiên mua rất nhiều thức ăn và đồ gia dụng từ nhà cô ấy. Tích trữ vật tư và niêm phong cửa sổ. Loại chuyện này rất khó không khiến người ta nghĩ nhiều. Tôi không biết có nên can thiệp vào việc này không. Tôi lại cẩn thận quan sát tình hình bên kia tòa nhà. Hắn dường như hoàn toàn không để ý. Trong nhóm đang vì cô ta loạn lên. Với tư cách là bạn học, tôi phải làm cho rõ hắn đang làm gì đó bất hợp pháp hay sao. Vì vậy, tôi đã gửi cho Lý Tiên một yêu cầu kết bạn. Cậu đang làm gì vậy? Lý Tiên cầm điện thoại lên xem. Không để ý đến tôi tiếp tục gửi thêm một yêu cầu kết bạn nữa. Tòa nhà số 3 Quốc tế Mã Cát 604. Tôi đã báo chính xác địa chỉ nhà cô ta. Yêu cầu kết bạn được thông qua. Sao cậu biết? Nhìn ra ngoài cửa sổ, tôi và Lý Tiên đối mặt với nhau. Sau đó cô ấy lại gửi cho tôi một tin nhắn. Đừng quan tâm những gì không nên quan tâm. Cậu giữ bí mật cho tôi cứu cậu một mạng. Tích trữ nhiều hơn đi. Sau một tuần, dù thế nào cũng đừng ra ngoài nữa. Lý Tiên không để ý đến câu hỏi sau của tôi, tiếp tục đi dán cửa sổ. Ngày hôm sau tỉnh dậy, tôi phát hiện cửa sổ đối diện đã được niêm phong nghiêm ngặt. Chỉ có bức tường đối diện với ban công của tôi, để lại một lỗ hổng cỡ của dưa hấu. Có vẻ như những gì Lý Tiên nói hôm qua không giống như nói đùa. Thật sao? Có điều gì bất khả kháng sẽ xảy ra không? Sau giờ học, đến siêu thị lớn nhất khu phố. Với lý do là mua đồ tích trữ đặt một số loại trà dầu mì gạo thường được sử dụng và nước uống đóng chai, đồ dùng sinh hoạt như khăn giấy, đồ vệ sinh cá nhân. Khi đi ngang qua hiệu thuốc bên cạnh khu phố, nhân tiện mua một số loại thuốc thông thường. Tôi tích trữ không có nhiều, bố mẹ mất sớm, chú tôi chỉ cho tôi 1.000 tệ mỗi tháng. Ngôi nhà là di sản mà bố mẹ để lại cho tôi. Căn phòng lớn 150 m², nếu tách ra một phòng ngủ, làm phòng chứa đồ, vẫn đủ. Tôi nhìn tài khoản trừ tiền hiển thị trên điện thoại di động. Số dư từ 6.018 nhân dân tệ xuống còn 120 nhân dân tệ. Cũng tương đối rồi, mặc dù không biết chuyện gì sẽ xảy ra, nhưng chắc là đủ rồi. Mấy ngày nay Lý Tiên vẫn không có một chút tin tức gì. Cuộc sống trôi qua nhanh chóng, chớp mắt đã đến tối ngày thứ 6. Tôi nghĩ sau ngày mai, dù sao cũng đừng ra ngoài. Nhìn kho hàng đầy hàng hóa, tâm trạng phức tạp ngủ thiếp đi. Trong cơn mơ hồ, tôi bị đánh thức bởi một tiếng hét. Cầm điện thoại lên xem thời gian, 4 giờ 20 phút sáng. Tiếng hét dần dần biến mất. Tôi đi ra ban công, nhìn xuống theo âm thanh. Tầng 6 nhìn xuống từ độ cao này, màu xám xịt không nhìn rõ. Tôi mất ngủ. Định đi vệ sinh rửa mặt một chút, nhân tiện xem tin tức trên mạng. Một giây trước, ngồi xổm trên bồn cầu trong khi đánh răng. Lướt điện thoại. Một giây sau mở Weibo phát hiện tìm kiếm nóng bùng nổ. Từ khoảng 1 giờ sáng, lần lượt có người gửi tin nhắn cầu cứu. Tiểu khu có người bị cá. 120 đến cứu chữa, kết quả cũng bị cắn. Trong quán bar xuất hiện mấy tên bệnh hoạn cắn người. Chúng tôi đã được cứu. Sao họ có thể tấn công người khác? Thật kinh khủng. Nhanh nhìn nè. Người chết rồi sao còn có thể đứng lên cắn người? Thông tin thuộc nhiều khu vực, trong chốc lát lan rộng khắp nơi. Cho dù đó là đô thị tuyến 1 hay thị trấn nhỏ tuyến 5, tất cả đều thất thủ. Từ khóa tìm kiếm nóng. Mồ hôi lạnh của tôi chảy xuống từng lớp sau lưng. Trong nhà vệ sinh hẹp, tiếng vọng điện thoại phát video góc nhìn thứ nhất. Tiếng hét vang lên làm trái tim tôi loạn nhịp. Đập vào màng nhĩ của tôi, cũng là mới giới hạn khả năng chịu đựng trong lòng tôi. Phải làm gì? Sau khi vội vàng đánh răng xong, tôi xác nhận lại xem cửa ra vào và cửa sổ có đóng chặt không. Thậm chí chạy đến phòng ngủ đi xem vật tư mấy ngày trước chuẩn bị. Nhưng thứ này đơn giản là không đủ. Tôi bắt đầu hối hận, tại sao không nghe lời của Lý Tiên? Lúc đầu nên tìm mọi cách để vay một ít tiền, cũng nên tích trữ nhiều vật tư hơn. Lý Tiên, hắn nhất định là biết những chuyện này. Tôi bối rối lấy điện thoại ra, muốn nói chuyện với Lý Tiên bằng giọng nói. Nhưng càng vội càng sai lầm. Tay tôi run không kiểm soát được, vô tình làm rơi điện thoại xuống đất. Màn hình bị vỡ,
May mà điện thoại không bị hỏng. Lý Tiên không trả lời cũng không từ chối. Có thể là vẫn đang ngủ, không mở âm thanh. Tôi cầm điện thoại, ngồi dựa vào tường cạnh cửa. Trong đầu trống rỗng. Điện thoại bật lên một tin nhắn, thông báo công dơ. Thành phố này xảy ra sự cố gây thương tích nghiêm trọng quy mô lớn. Nhắc nhở cư dân cách ly tại nhà. Đừng ra ngoài, nếu gặp nguy hiểm, hãy gọi số điện thoại giúp đỡ. Sau khi rời đi, đường chân trời dần dần nổi lên và bị chặn trắng. Tôi nhận được tin nhắn của Lý Tiên, đừng bật đèn lên. Giả vờ như không có ai ở nhà. Đừng liên lạc với ai nữa. Đừng gõ cửa. Chuyện trong phim đã thành sự thật. Ngày tàn của thây ma đã đến. Nhóm cư dân khu phố bị tràn ngập bởi đủ loại tin tức hoảng loạn. Có người gửi video, có người chuyển giọng nói, có người cùng loạn. Ai nhìn thấy Thiểm Thiểm nhà tôi không? Mặc bộ đồ ngủ thỏ màu hồng vừa xuống lầu. Cứu mạng, nhà ai có côn không? Chồng tôi bị một phụ nữ điên ở dưới nhà cào. Giây tiếp theo, giáo viên chủ nhiệm gửi voxy 60 giây trong lớp. Các con, nghe thầy nói mấy câu cuối cùng nhớ kỹ. Đừng ra ngoài. Phải sống cho thật tốt. Tôi còn đang xem tivi thì màn hình đột nhiên xanh lè. Chỉ còn lại tiếng chuông báo động chói tai. Nhưng điện thoại vẫn rung. Có người chuyển tiếp hình ảnh quân đội. Ở trung tâm thành phố, tiếng súng dữ dội như pháo nổ vào đêm giao thừa. Tiêu đề là một số nhận xét. Lúc đầu mọi người vẫn còn động viên nhau, mong rằng thảm họa sẽ sớm qua đi. Nhưng với việc tiêu thụ vật tư, nhiều người để tồn tại, phải mạo hiểm ra ngoài để tìm thức ăn và nước uống. Nhưng thường thì hầu hết mọi người không thể trở về an toàn. Lúc đầu, trong khu dân cư còn có người kêu gọi nhà có dư thừa lương thực để ở hành lang đổi đi, giúp hàng xóm không có lương thực, nhưng dần dần tin tức càng ngày càng ít. Sau đó bắt đầu có người kêu cứu, nói hàng hóa của mình bị hàng xóm cướp, bọn họ đánh tôi, máu chảy không ngừng. Ai có thể cứu tôi? Mỗi ngày tôi đều nhắn tin bình an cho Lý Tia. Trong thảm họa, tôi chỉ có thể dựa vào liên lạc với cô ta để có được cảm giác an toàn cuối cùng. Đôi khi cô ấy không trả lời tin nhắn của tôi, đôi khi chỉ trả lại cho tôi một chữ. Tôi biết chúng tôi không quen nhau. Lúc đầu vì thương hại cũng được, như một điều kiện trao đổi. Ngay cả khi cô ấy không muốn dính líu đến tôi, nhưng tôi chỉ biết người duy nhất tôi có thể tin tưởng bây giờ là cô ấy. Khi thây ma bùng nổ, đã qua hơn nửa tháng rồi. Tôi đã sống tiết kiệm suốt thời gian qua. Mỗi ngày chỉ ăn một bữa. May mà nước máy không bị ngừng. Hệ thống điện và mạng vẫn chưa bị hỏng. Tôi nhìn phòng ngủ thứ 2, 4 thùng 5 lít nước tinh khiết ở góc. Nếu một ngày nào đó hết nước, đây là những tài nguyên cứu mạng cuối cùng của tôi. Nghĩ đến đây, tôi rất bận rộn để có thể sử dụng nhà. Máy nạp nước vạ, tất cả đều đổ đầy nước máy, bao gồm cả bồn tắm cũng bị tôi đổ đầy nước. Đột nhiên một ngày, có người gõ cửa. Thần kinh tôi căng thẳng không dám lên tiếng. Tay chân run lên đi đến cửa. Giữ hơi thở, mắt dán vào mắt mèo. Hai người đàn ông dán vào mắt mèo. Cơ bắp trên cánh tay, các tĩnh mạch đang phồng lên. Nghĩ đến lúc trước nhìn thấy tin tức về cướp bóc trong khu dân cư, trong lòng không ngừng cầu nguyện đừng phát hiện ra tôi. Cầu xin nhầm rồi, cứ coi như đây không có ai. Đi nhanh đi, họ lại đập mạnh mấy cái vào cánh cửa. Không thấy phản ứng, đột nhiên hạ giọng thì thầm câu gì đó. Tiếp theo, thử thủ thuật gõ cửa bạo lực. Nhịp tim và tiếng nuốt nước miếng của tôi chưa bao giờ rõ ràng như vậy. Mồ hôi lạnh chảy xuống trán đến lông mi. Môi ru, ngực phập phồng. Một trận ù tai có chút chóng mặt. Tôi không thể đứng được nữa. Lắc lư suy nghĩ nếu lúc này tôi ngất xỉu, những người bên ngoài chắc chắn sẽ phát hiện ra căn phòng này có người. Tôi cắn răng và nhìn chằm chằm vào cửa, cố gắng tỉnh táo. Mơ hồ, tôi hình như nghe thấy người bên ngoài đang chửi bới, trộn lẫn với âm thanh của thu dọn đồ đạc. Nhưng may là âm thanh dần dần xa dần. Cuối cùng tôi cũng không đỡ nổi nữa, quỳ xuống đất khóc thầm. Nước mắt trào ra. Khi tôi thừa kế ngôi nhà này, bởi vì tôi sống một mình, cho nên sớm đôi cửa thành chống nổ chống trộm cao cấp. Giờ thì nên biết ơn vì đã cứu mạng mình. Tôi nằm trên mặt đất, nhìn vào màu sắc của trần nhà, từ trắng ấm đến xám đậm. Cứ như vậy tê liệt một buổi chiều. Thông báo cho cư dân thành phố theo đơn vị gia đình. Mỗi hộ thống kê số người sống sót, sức khỏe, số dư vật liệu, địa chỉ cư trú chi tiết, tin nhắn gửi đế. Sẽ có người đặc biệt liên lạc, trực thăng cứu hộ. Sẽ đưa những cư dân còn sống sót đến khu bảo tồn an toàn. Được cứu rồi, tôi mở điện thoại ra. Chỉnh sửa tin nhắn cầu cứu soạn giờ vẫn còn nhấp nháy ánh sáng yếu ớt. Đột nhiên phía trên màn hình bật lên tin nhắn mới. Chỉ có 3 chữ đừng trả lời. Là do Lý Tiên gửi đến. Lời nói của cô ấy khiến tôi rơi vào nghi ngờ và lựa chọn trong tình thế tiến thoái lưỡng nan. Một bên là Lý Tiên, người đã cứu tôi trước, bên kia là một căn cứ sinh tồn an toàn. Tôi vừa trải qua cuộc sống và cái chết, lúc này vô cùng khát vọng sống sót.
Hai người đàn ông vừa xông vào nhà tôi. Suýt nữa thì bị đâm. Tôi suýt chết. Tay tôi đang run. Giữa các dòng là nỗi sợ hãi không thể che giấu. Ở đây quá nguy hiểm. Tôi cần đến nơi an toàn. Cần ai đó bảo vệ. Và nguồn cung cấp của tôi đang cạn kiệt. Có thể không kéo dài được lâu. 2 phút sau, Lý Tiên dần dần trả lời. Tin tôi đi, đừng trả lời. Lời của Lý Tiên khiến tôi rơi vào tình huống khó lựa chọn. Một bên là Lý Tiên, người đã cứu tôi trước, bên kia là một căn cứ sinh tồn an toàn. Tôi vừa trải qua khủng hoảng sinh tử, lúc này vô cùng khát vọng sống sót. Hãy tin tôi, ở lại mới sống được. Tôi sẽ không nói dối cậu. Nhìn lời hắn, trong lòng tôi có một cuộc đấu tranh ngắn ngủi, nhưng cuối cùng vẫn bỏ cuộc. Ý tưởng đi đến khu bảo tồn an toàn, cuộc giải cứu đến nhanh hơn dự kiến. Chưa đầy 2 ngày, bầu trời của khu phố bị trực thăng gầm rú, âm thanh vang vọng, khu dân cư yên tĩnh mấy tháng nay đột nhiên sống lại. Ơn Chúa! Cuối cùng cũng đợi đến ngày hôm nay, mọi người tập trung trên tầng cao nhất, xếp hàng lên máy bay. Cuộc sống mới của tôi đến rồi. Tôi nhìn những chiếc trực thăng bay lượn trên bầu trời, ghen tị với những con chim tự do. Tôi đã không ra khỏi nhà hơn 2 tháng rồi. Không biết quyết định ở lại có đúng không? Không biết bao nhiêu ngày trôi qua. Tôi nằm trên giường lười gội đầu, lười vận động. Đôi khi nghĩ tốt hơn là đi theo đám đông ngay từ đầu, bị thây ma cắn chết cho rồi. Tốt hơn là bị mắc kẹt ở đây. Sống cũng không có ý nghĩa, thật sự không có ý nghĩa. Chúc mừng sinh nhật, màn hình điện thoại sáng lên, tên của Lý Tiên nhảy ra. Tôi đang nhìn 4 chữ đó. Lúc này mới nhận ra hôm nay là sinh nhật của tôi. Tôi chưa bao giờ nghĩ sẽ chào đón 18 của mình theo cách này, mà tôi cảm thấy hơi nóng. Dùng tay lau một chút, đột nhiên phát hiện tôi khóc. Cảm ơn cậu, cậu vậy mà lại nhớ sinh nhật tôi. Hệ thống mạng lưới thủy điện và mạng chắc sắp sập rồi. Vậy tôi phải làm gì? Lời nói của Lý Tiên giống như một tia sấm sét, đập mạnh vào ngực tôi. Mất điện nước, nghĩa là sau này mỗi một giọt nước đều phải tính toán cẩn thận. Tôi nhìn vào mấy thùng nước uống còn lại trong góc, thắt cổ họng. Sau này uống nước, rửa mặt, xả bồn cầu, thậm chí có thể là nước mắt cũng là một thứ xa xỉ. Không có mạng, sau này tôi liên lạc với Lý Tiên như thế nào? Đây không phải là đẩy tôi vào đường cùng sao? Tôi bắt đầu hối hận bản thân, không quyết định đi đến khu vực an toàn. Trong lòng thậm chí còn hơi trách Lý Tiên cản trở tôi. Cậu đem tất cả chậu hoa trên ban công vào nhà đi. Lấy ra một chậu màu xanh đặt trên bàn nhỏ ở ban công. Ngày mai đổi thành màu đỏ. Mỗi ngày đổi một lần. Tôi biết cậu vẫn an toàn. Nếu nhà không đủ để sinh tồn nữa, thì đồng thời đặt cả 2 chậu lên. Tôi sẽ đến cứu cậu. Hay là bây giờ cậu đến cứu tôi đi. Chúng ta làm bạn đồng hành. Tôi còn chưa nghĩ ra làm thế nào để vượt qua đám thây ma đi tìm cậu. Hơn nữa hai chúng ta cũng không thể chuyển đồ tiếp tế còn lại của cậu đến đây. Cậu tiêu thụ nguồn cung cấp của riêng cậu trước, cố gắng tiết kiệm, cho đến ngày tôi tìm cách đón cậu. Bây giờ nhìn lại, Lý Tiên đã tính toán mọi thứ từ lâu rồi. Khi cô ta chặn cửa sổ, cái lỗ nhỏ để lại, vừa vặn có thể nhìn thấy ban công của tôi. Và chậu hoa màu sắc tươi sáng có thể làm cho hắn ở khoảng cách xa cũng có thể phân biệt được. Bây giờ tôi mỗi ngày chỉ dám uống một cốc nước, miễn cưỡng sống sót. Nhưng tôi cũng cảm thấy mình khô héo sắp chết. Dù sao đồ ăn đều là bánh quy, nhai khô mì ăn liền và các loại thực phẩm không có độ ẩm khác. Cho đến lúc này mới hiểu, những điều bình thường từng trong tầm tay, hóa ra là quý giá như vậy. Kể từ lần cuối cùng liên lạc với Lý Tiên, đã gần 2 tháng rồi. Điện thoại di động sớm nhất là ngày thứ 3 mất điện, tự động tắt nguồn rồi. Tôi nhẹ nhàng đếm vật tư. Đồ ăn đã hết. Nước chỉ còn lại một lớp nông dưới đáy chai. Nước này có thể uống tối đa 3 ngày. Tôi chỉ có thể chịu đựng được tối đa 3 ngày. Lý Tiên nói sẽ tìm cách cứu tôi. Nhưng 2 tháng rồi không có tin tức gì. Bên ngoài là địa ngục của sự mất mát. Hắn thật sự sẽ mạo hiểm tới cứu tôi sao? Tôi không dám nghĩ, nhưng lại không nhịn được suy nghĩ. Trời dần ấm lên. Ánh nắng tháng 4 rực rỡ. Thân thể ấm áp rồi, nhưng cái mũi chịu thiệt rất nhiều. Nhiệt độ tăng, để thịt thối trên xác chết và thây ma bên ngoài. Mùi hôi thối, cửa sổ đóng chặt cũng không ngăn được. Tôi đặt dây leo hoa màu xanh và đỏ, đặt cạnh nhau trên bàn nhỏ ở ban công. Đây là tín hiệu tôi và Lý Tiên đã giao ước, nếu hắn còn sống. Nếu cô ấy nhớ. Ngày đầu tiên, không ai đến. Ngày hôm sau vẫn không có tin tức gì. Ngày thứ 3, tôi bắt đầu hoảng sợ. Nước hoàn toàn cạn kiệt. Ngày thứ 4, hoàn toàn tuyệt vọng. Ngày thứ 5,
Có người đang gõ cửa. Tôi run lên, gần như vấp ngã chạy về phía cửa. Đôi môi nứt nẻ không thể ngừng run rẩy. Là hắn sao? Qua mắt mèo, tôi thấy một người mặc đồ bảo hộ, dưới lớp mặt nạ bẩn thỉu. Có thể thấy đôi mắt quen thuộc, rõ ràng như trước. Mắt tôi lập tức nóng lên. Tôi không biết tại sao lúc này tôi lại muốn khóc như vậy. Tôi vội vàng mở cửa, gần như dùng hết sức lực cuối cùng lao vào hắn. Nhưng hắn lùi lại, muốn tránh một cái gì đó khủng khiếp. Lúc này một mùi hôi thối mạnh mẽ chui vào khoang mũi. Bình tĩnh, Lý Tiên thấp giọng mắng. Ném cho tôi một cái bọc, mặc vào và đi với tôi. Sau một thời gian dài như vậy, tôi lại một lần nữa bước ra khỏi Trời nhà, mưa làm cho đường phố nhộn nhịp ban đầu đã tiêu điều. Lý Tiên ảm đạm. Lý Tiên vứt cho tôi áo mưa dính đầy máu và dịch nhầy Thử của hết mọi Sambi. cách. Chỉ có cái này mới có thể lừa được chúng. Giọng hắn gấp gáp nhưng trầm thấp. Tôi sợ hãi mặc chiếc áo này, đi theo hắn ra ngoài. Quả nhiên, xác chết trong khu phố của thật không để ý. Tôi và Lý Tia cẩn thận bắt chước động tác của thây ma, từ từ di chuyển đến cổng khu nhà cô ta. Cô ấy và tôi ở chung tầng 6. Từ nhà tôi xuống còn dễ hơn, nhưng leo lên tầng 6 lại trở thành một thử thách không nhỏ. Một mặt, tôi đã không uống nước trong 2 ngày rồi. Vì không có nước nên ngay cả thức ăn cũng không dám ăn. Tôi yếu đuối và đấu tranh để tồn tại, từng bước đi le. Từ từ, bước chân của tôi ngày càng nặng hơn. Lý Tiên đành phải chậm lại. Dưới chân tôi truyền đến âm thanh người va chạm kịch liệt, cũng có tiếng rít trong cổ họng của thây ma. Tôi vô thức nhìn về phía Lý Tia, đối mặt với khuôn mặt nhợt nhạt của cô ấy. Gần như cùng lúc chúng tôi nhìn nhau, hắn nắm chặt tay tôi. Tôi nhìn thấy một từ trong mắt cô ấy. Đây là lần đầu tiên tôi bị ám ảnh bởi sự áp bức của thây ma. Trong hành lang hẹp, chỉ còn lại hơi thở dồn dập của chúng tôi. Tại sao họ đột nhiên đuổi theo? Chẳng lẽ là mưa làm loãng mùi trên người chúng ta? Tiếng gầm phía sau càng ngày càng gần, với tiếng bước chân lộn xộn. Mấy ngày rồi tôi không uống nước, cổ họng bị nứt, không thể không ho dữ dội. Nhưng Lý Tiên vẫn còn nắm lấy tôi. Tôi không dám dừng lại. Khoảnh khắc rẽ vào góc, từ khóe mắt tôi quét qua khe hở thang cu dưới, vô số hình dáng méo mó bò lên. Ý thức của tôi bắt đầu mờ nhạt, chỉ có thể máy móc theo Lý Tiên leo lên. May mà tầng 6 không cao lắm. Chúng tôi nhanh chóng đến cầu thang tầng 6. Hắn kéo tôi, sau đó khóa cửa lại. Tôi bị đẩy vào trong nhà, đầu gối mềm, trực tiếp rơi xuống đất. An toàn rồi, khoảnh khắc ý nghĩ này lóe lên. Một nụ cười vô lý đột nhiên trào lên cổ họng. Tôi ngã xuống đất như một con cá mắc cạn, thở hổn hển, nhưng không khống chế được cong khóe miệng. Sau khi Lý Tiên khóa cửa lại, không hiểu vì sao nhìn tôi một cái, đừng vui mừng quá sớm. Hắn chỉ vào cái áo mưa hôi thối trên người tôi, nhanh chóng cởi những bộ quần áo này ra. Nếu không thì sẽ rất nguy hiểm. Tôi giật mình tỉnh táo lại. Quần áo xác sống vẫn còn trên người. Nếu vô tình chạm vào vết thương, hoặc tiếp xúc với những sáu trùng này, có lẽ chúng ta cũng sẽ đột biến. Vẫn phải cẩn thận. Sau khi tôi cởi xong áo mưa, chỉ cần đặt 2 cái áo mưa cẩn thận bỏ vào một cái túi và đặt nó vào một hộp dụng cụ bằng sắt. Mùi thối rữa trong nháy mắt nhạt đi rất nhiều. Lại đây, hắn kéo tôi vào nhà vệ sinh. Rửa tay 3 lần, đừng đụng vào miệng. Lý Tiên lạnh lùng dặn dò tôi lưu ý. Nhà vệ sinh bố cục trong nhà cô ấy giống như nhà tôi, chỉ là rộng hơn nhiều thôi. Cô ta để mấy thùng tắm lớn trong nhà vệ sinh, bên trong đầy nước. Nước này đều là hắn giữ lại dùng để rửa mặt. Tôi liếm khóe miệng khô. Tôi khát quá, có thể uống một ngụm trước không? Khịn một chút. Đừng mang sáu trùng vào phòng khác. Lắng nghe giọng nói của cô ấy, tôi lập tức có một loại cảm giác yên tâm. Cuối cùng không còn một bình nữa. Khi tôi nhìn thấy cả căn phòng chất đầy nước đóng chai, ngón tay tôi vô thức cuộn tròn một chút. Tôi lập tức vô cùng ngưỡng mộ cô ta. Tôi nhận lấy cốc nước Lý Tiên đưa tới, uống hết trong một hơi. Một ly rồi một ly nữa. Cảm giác an toàn lâu ngày không có đồ dùng đầy đủ khiến trái tim tôi vốn căng thẳng cũng thư giãn. Sau khi tôi đưa cốc nước cho Lý Tia, đột nhiên cảm thấy mí mắt rất nặng, sau đó xung quanh trở nên tối đen. Khi tỉnh lại, tôi thấy mình đang nằm trên một chiếc giường không mấy mềm mại. Nhớ lại mình đã đến nhà Lý Tia, tôi đứng dậy và bắt đầu tìm kiếm bóng dáng của cô ấy. Lúc này cô ta đang cầm một cây gậy bóng chày, nằm trên ghế sofa không xa ban công ngủ thiếp đi. Ánh trăng qua cái lỗ mà cô ta để lại trên ban công chiếu xạ vào, đấm vào mặt hắn với khuôn mặt lạnh lùng của cô ấy. Tỉnh dậy rồi, giọng nói khàn khàn của Lý Tiên vang lên, hình như bị tôi đánh thức. Hắn ngáp một cái, tự mình đi về phòng ngủ.
Không lâu sau, cầm 3 cái bánh lòng đỏ trứng đưa cho tôi. Tôi ăn bánh ngọt. Mùi kem ngọt ngào bùng lên trên đầu lưỡi. Cảm giác nó đã mất từ lâu cuối cùng cũng khiến suy nghĩ của tôi trở nên sống động. Tôi chợt nhớ ra, trước khi đám thây ma bùng Lý Tiên đột nhiên biến mất khỏi trường học. Tôi nuốt miếng cuối cùng. Nhìn lên cô ta. Tại sao cậu lại muốn chuyển đến đối diện nhà tôi? Nhưng ngón tay nhọn nhọn của Lý Tiên vô thức chạm vào nhau. Giọng nói nhẹ nhàng như đang nói chuyện với chính mình. Tôi đã chết một lần. Cậu biết không, đây không phải là lần đầu tiên tôi trải nghiệm thây ma. Chuyện trọng sinh còn ly kỳ hơn cả zombie bùng phát. Nhưng thây ma còn bùng phát được. Vậy chuyện này của Lý Tiên, hình như tôi cũng không phải là không thể chấp nhận được. Chính là hồi còn ở trường ấy, trí nhớ của tôi chợt lóe lên vào buổi chiều u ám đó. Hắn đứng trong phòng học sắc mặt trắng bệch đứng sững sờ. Bây giờ nghĩ lại, đó không phải là sự khó chịu về thể chất. Tôi nhìn chằm chằm vào cô ta, nhìn hắn dường như rơi vào trong hồi ức. Thực ra tôi không biết đây là khu phố của cậu. Nhà tôi ở tầng 2 không an toàn lắm. Đó là lý do tôi thuê căn nhà này. Chỉ thêm 1 tháng, hắn đột nhiên nhẹ nhàng lên tiếng, khóe miệng gợi lên một chút châm biếm, nhưng đáy mắt vẫn lạnh lẽo. Nhưng ngày tận thế đã đến. Ai quan tâm đến tiền thuê nhà, chuyển đến đây hoàn toàn là ngẫu nhiên. Lý Tiên trong ký ức của tôi không phải một người như vậy. Mặc dù chúng tôi không thường xuyên giao tiếp, nhưng tôi vẫn nhớ cô ấy từng là cô gái tốt bụng nhất lớp. Nhưng cô gái lạnh lùng trước mắt. Lần này không ai nói gì cả. Nhưng chỉ sau khi biết tôi sống đối đa, vẫn là chọn nói cho tôi biết. Sau khi biết tôi không có thức ăn, vẫn bất chấp nguy hiểm đến cứu tôi. Chẳng lẽ là hắn trước đó đã trải qua cái gì? Hắn tiếp tục kể chuyện xảy ra với hắn ở kiếp trước. Hóa ra khi thây ma bùng phát, tất cả các bộ phận vũ trang ở thành phố Mã Cát sẽ tiến hành cùng nhau. Tất cả mọi người đều không do dự đứng ra tiền tuyến. Nhưng vẫn không thể chịu được vô số đợt tấn công. Một ngày phòng tuyến sụp đổ, cả thành phố trở thành địa ngục. Sau khi Lý Tiên nói xong câu này, tôi đột nhiên nhớ lại tin tức cứu hộ trước đó. Cô ta ngăn tôi nhờ giúp đỡ, chắc là hắn cũng biết gì đó. Em mới làm thế, vậy lúc đó tin nhắn kia gửi rồi. Cậu không cho tôi trả lời. Chưa nói xong, Lý Tiên bình thản nhìn tôi một cái. Hắn bình tĩnh kinh khủng, như thể không phải tự mình trải nghiệm. Cậu có biết nếu cậu trả lời, điều gì sẽ xảy ra? Lúc đó tôi cũng nghĩ như cậu lúc đầu. Không có vật tư chỉ có thể chờ chết. Tôi nhận được tin nhắn giải cứu. Nhưng khi tôi đến căn cứ cứu hộ thì mới phát hiện ra, cái gọi là giải cứu chỉ là khởi đầu của một cơn ác mộng khác. Thì ra, căn cứ cứu hộ đó không có bác sĩ, mà là một số kẻ xấu lợi dụng hỗn loạn đoạt quyền lực. Họ mượn tên cứu hộ, thực tế sử dụng vật tư trực thăng và bắt tất cả những người còn sống làm lao động khổ sai, xây dựng phòng thủ. Mỗi người một ngày chỉ có thể ăn một bữa, không nghe lời thì có thể trực tiếp chết. Nhiều người đã cố gắng trốn thoát, cuối cùng lại đều thành cô hồn dã quỷ. Và chúng tôi cũng là một trong số đó. Lý Tiên nói đến đây, đột nhiên giọng điệu bắt đầu run rẩy. Một thành viên. Chờ đã, chúng ta. Chẳng lẽ đời trước ta cũng đi căn cứ? Con làm quen trước với Lý Tiên rồi. Tôi đang muốn hỏi. Hắn đã tiếp tục nói tiếp. Ở căn cứ, đàn ông và phụ nữ đều sẽ bị chia cắt trong ngục tối và mỗi ngày đều có người biến mất. Lúc đầu tưởng những người biến mất có thể chỉ chết đói hoặc trốn thoát. Một lần tình cờ, Lý Tiên nói hắn phát hiện ra mặt tối hơn của những kẻ xấu. Thì ra mỗi ngày họ đều bắt đi mấy phụ nữ. Hôm đó tôi đứng ở cửa. Tôi nghe thấy tiếng hét từ trong phòng vọng ra. Sợ quá không nhấc nổi chân, Lý Tiên cười tự giễu. Lập tức nhìn về phía tôi, khi tôi suýt bị đội tuần tra phát hiện. Lục Tuyết, cậu đã xuất hiện. Hắn nói tôi đã kéo hắn vào bóng tối, trốn sự truy tìm. Chờ người tuần tra đi xa, tôi mời kéo hắn chạy trốn khỏi địa ngục đó. Và những người phụ nữ bị bắt đi không bao giờ xuất hiện nữa. Chúng ta cùng nhau trốn đi. Lý Tiên nói, câu nói này là chuyện hắn nằm mơ cũng không dám nghĩ tới. Cho đến lúc đó, đưa cô ta đi xem bản đồ tôi giấu trong áo ngực. Hóa ra là vừa mới đến căn cứ cứu hộ. Tôi nhận thấy sự bất thường, cho nên còn đặc biệt giấu một số vật tư. Tôi nghe rất mê say, qua nửa ngày cũng không phản ứng lại. Người mà Lý Tiên nói trong miệng thật sự là tôi sao? Tôi dũng cảm thế. Vậy là chúng ta đã trốn thoát. Lý Tiên lắc đầu. Ban đầu mọi thứ diễn ra tốt đẹp. Lúc đó chúng ta đã có thể đổi mệnh rồi. Tuyến phòng thủ cuối cùng bị phát hiện bởi một người lao động lười biếng. Để làm hài lòng những người xấu, hắn gào thét thu hút người tuần tra đến. Chúng ta bị bắt lại. Khi tôi thức dậy, tôi đã ở trên sân trường. Nói xong, Lý Tiên đã rơi nước mắt. Vai hắn không khỏi run rẩy, nhưng vẫn không dám khóc. Tôi biết trải nghiệm đó giống như một cơn ác mộng đối với cô ta. Tôi ôm chặt lấy cô ấy, chỉ hy vọng có thể cho hắn một tia an ủi. Một giường đơn đêm nay, hai cô gái nhỏ gầy nép mình vào nhau,
Cứ như thể họ bị mắc kẹt ở căn cứ cứu hộ, dựa vào nhau. Đó là đêm tôi ngủ ngon nhất trong thời gian này. Chờ tỉnh lại, Lý Tiên đã tỉnh rồi. Ngay khi cô ấy thức dậy, đưa tôi đi quanh phòng. Có vẻ như sau khi chúng tôi nói chuyện xong, trạng thái của hắn cuối cùng cũng thả lỏng một chút. Cô ấy nói với tôi, hàng hóa được đặt theo thời hạn sử dụng. Phòng khách và phòng ngủ chính, tất cả đều là thực phẩm và nước hết hạn 1 đến 3 năm. Trong phòng ngủ thứ hai chủ yếu là lương thực dự trữ, bánh quy hay gì đó, có thể lưu trữ 10 mấy năm cũng không thành vấn đề. Tôi thấy 3 phòng ngủ, thêm một phòng khách vật tư, lại một lần nữa cảm thán Lý Tiên thật sự có thể mua được. Những thứ này không có gì bất ngờ. Chúng ta có thể sống 3 đến 5 năm. Lý Tiên tự hào cho tôi thấy tầm nhìn của cô ấy. Mặc dù ký ức ở căn cứ cứu hộ khiến cô ta cảm thấy đau đớn, cũng chính vì trải nghiệm thời gian đó khiến cô ấy có sự lựa chọn đúng đắn như vậy. Sau này, xác sống kết thúc, hãy cùng nhau rời khỏi thành phố này. Lý Tiên kiên định nhìn tôi. Có thể là sợ gặp lại những người xấu đó, cũng có thể sợ nhớ lại những nỗi đau trong quá khứ. Được, chúng ta cùng nhau. Trong góc bị lãng quên của ngày tận thế này, chúng tôi học cách sống lại. Trong phòng bắt đầu có tiếng cười, đầy kỳ vọng cho tương lai. Cô đơn khi ở một mình, mỗi ngày nằm trên giường phát ngốc. Sau khi hai người sống chung, ngôi nhà trở nên có sinh khí. Một mùa thu đã qua. Ngay khi tôi nghĩ chúng tôi có thể tiếp tục ổn định sống, ngoài cửa sổ bỗng nhiên có tiếng trực thăng. Âm thanh bình đun nước bị Lý Tiên làm đổ đặc biệt chói tai. Chúng tôi nhìn nhau, nhìn thấy nỗi sợ hãi trong mắt nhau. Âm thanh này và tiếng trực thăng của những người xương giống hệt nhau. Chúng tôi ngay lập tức nhìn qua không gian duy nhất còn lại trên bệ cửa sổ. Một chiếc trực thăng đang rời vững chắc trên nóc nhà tôi. Cửa khoang vừa mở, những người đeo mặt nạ đen lần lượt nhảy xuống. Và Lý Tiên, đám người xấu gặp ở kiếp trước giống hệt nhau. Lý Tiên khẩn trương nắm lấy cổ tay tôi, ánh mắt chăm chú theo dõi mọi động tĩnh ở tòa nhà đối diện. Điều khủng khiếp nhất đã xảy ra, họ bắt đầu lục soát từng nhà. Khi tôi thấy một vài kẻ xấu xuất hiện trên ban công nhà tôi, khiến máu tôi đông lại. Trước khi đi, rõ ràng tôi đã khóa cửa ra vào. Bây giờ bọn chúng vội vã đi vào như vậy, chẳng lẽ là nguồn cung cấp của căn cứ cứu hộ không đủ sao? Ý nghĩ này đã qua, tôi đột nhiên quay đầu nhìn căn nhà đầy đồ tiếp tế. Mỗi bao lương thực đều giống như biến thành lá bùa đòi mạng. Sớm muộn gì họ cũng sẽ đến đây, chúng ta phải đi. Tôi túm lấy Lý Tiên xông vào phòng ngủ thứ hai, kéo qua ba lô điên cuồng nhét vào bánh quy né. Lý Tiên cũng lập tức hiểu được ý định của tôi. Chúng tôi vẫn bôi một ít thịt thối lên áo mưa, vừa đi vòng qua xác chết đến nhà để xe dưới lòng đất. Sau một cuộc tìm kiếm căng thẳng, cuối cùng chúng tôi cũng tìm được một chiếc cửa mở toang. Khoảnh khắc tiếng xe khởi động, tôi cầu nguyện đừng hư. Tiếng gầm của động cơ giống như âm thanh của thiên nhiên. Cậu biết lái xe? Lý Tiên nắm chặt dây an toàn, mắt tròn xoe. Học trong kỳ nghỉ hè, lâu rồi chưa lái. Ngồi yên đi. Lốp xe di chuyển xuống đất phát ra tiếng két chói tai. Chiếc xe như mũi tên rời cung lao ra khỏi Gaza. Chúng tôi đi vòng qua tòa nhà nơi chiếc trực thăng dừng lại, đi thẳng về phía nam. Sau một thời gian nữa thời tiết sẽ lạnh, không có hệ thống sưởi. Nếu chúng ta đi về phía bắc, cuối cùng không sống sót được. Lúc đầu chúng tôi đã rất cẩn thận. Nhưng càng đi về phía nam, số lượng thây ma ngày càng ít. Và chúng tôi cũng nhận thấy, xác sống trong môi trường nhiệt độ cao ngay cả hành động cũng chậm lại. Còn có thây ma vì thân thể thối rữa, đã không còn khả năng hành động. Nếu không phải trong không khí, mùi thối rữa quá nồng. Tôi cảm thấy như mình đang ở cùng Lý Tiên, có một chuyến đi du lịch. Chỉ tiếc là thời gian tốt đẹp không dài. Có lẽ là do thời gian lái xe dài, thêm vào đó tôi không bảo trì kịp thời. Ngay khi chúng tôi sắp vào thành phố tiếp theo, lốp xe bỗng nhiên bị nổ. Chúng tôi buộc phải dừng lại giữa đường cao tốc. Ngay khi chúng tôi chuẩn bị xuống xe để kiểm tra, tôi chợt nhận ra phía xa có một đốm sáng lướt qua trước mắt. Đột nhiên mồ hôi lạnh tràn ngập toàn thân tôi. Mặc dù tôi không nhìn rõ, nhưng tôi biết vậy chắc là có người cố tình dùng ánh sáng chiếu vào chúng tôi, kêu tôi đừng xuống xe. Nhưng lời nhắc nhở này cuối cùng vẫn là muộn. Khoảnh khắc cửa xe mở ra, ở vị trí khuất tầm nhìn, đột nhiên xuất hiện mấy tên đàn ông vạm vỡ. Tôi nhanh chóng lấy con dao trái cây mà tôi mang theo bên mình, xông xuống, đừng làm tổn thương cô ấy. Trên xe chúng tôi có đồ ăn cho các người. Nhưng ánh mắt của đàn ông không ngừng quét trên người tôi, khuấy miệng nhếch lên, dường như không quan tâm những gì tôi nói. Cô bé, cô nghĩ chúng tôi ngu ngốc. Hai người sống sờ sờ còn đáng giá hơn đồ khô nhiều. Nếu cô đồng ý chăm sóc tốt cho chúng tôi, đảm bảo không làm hại các cô. Ha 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 ha. Khi bàn tay đầy chai sạn đó nắm lấy đầu Lý Tiên, tôi đột nhiên vung dao rạch một đường vào cánh tay hắn. Đừng đến đây. Tôi hung dữ hét vào mặt họ. Những lời có thể nói không có chút sức răn đe nào. Khoảnh khắc lưỡi dao lạnh đâm vào bụng, tôi nghe thấy tiếng hét của Lý Tiên. Trong cơn đau dữ dội, tôi vẫn nắm chặt chân quần của người đàn ông đó. Chạy đi. Tiên Tia, giúp tôi nghe thấy tiếng hét chói tai của Lý Tiên. Nhưng tầm nhìn của tôi càng lúc càng mờ.
Bất lực và đau đớn lấp đầy trái tim tôi. Ngay khi ý thức của tôi sắp tan biến, từng cái một, những bóng người màu xanh lá cây từ xa chạy đến. Các người đang làm gì vậy? Mấy tên chặn đường kia rất nhanh bị đánh ngã xuống đất. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm, ý thức cũng dần dần bị bóng tối nuốt chửng. Cứu bạn tôi. Làm ơn, hãy cứu cô ấy. Tôi cử động ngón tay với sức lực cuối cùng. Xin lỗi, tiên tia. Chúng ta không thể cùng nhau đến thành phố khác. Nhưng không phải nhờ cậu. Tôi có thể đã chết rồi. Thật tốt là cậu còn sống. Đây là đâu? Đây là trường chúng ta à? Tôi tự vỗ vào mặt mình, nhìn xung quanh một cách đáng kinh ngạc. Những khuôn mặt quen thuộc lần lượt xuất hiện trước mắt, cho đến khi... Lý Tiên. Phải cậu không? Không phải.